Liệu một phi vụ đột nhập vào tận sao huyệt của kẻ thù có thể diễn ra theo cách táo tợn và đầy bất ngờ đến mức nào? Trong tập 34 của phim hoạt hình Quang Âm Chi Ngoại, cặp đôi Trần Nhị Nghiêu và Hứa Thanh đã mang đến một màn thâm nhập thánh địa hải thi tộc đầy kịch tính. Bằng sự kết hợp giữa khả năng diễn xuất, tính toán liều lĩnh và những sự cố nằm ngoài dự tính, cả hai đã quậy tung pho tượng thần thi tổ và khiến toàn bộ hải thi tộc phải phát lệnh truy nã toàn vực. Rốt cuộc, hai thanh niên này đã gây ra thảm họa gì? Ngay bây giờ hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút tìm hiểu nhé! Nối tiếp tập trước, sau màn kịch chiến ngụy trang đầy mạo hiểm để tạo vết thương giả, cả hai nhanh chóng tiến vào lãnh thổ của hải thi tộc. Tại đây, đội trưởng mau chóng hoàn thiện thuật biến hình để hóa thân hoàn hảo thành Tam Công Chúa. Không chỉ có ngoại hình giống hệt mà ngay cả khí thế hải thi đặc trưng trên người thanh niên này cũng chuẩn xác không chút tì vết. Nhờ đó, cả hai dễ dàng vượt qua đại trận hộ tộc đang bao phủ toàn bộ hòn đảo. Tuy nhiên, vừa vượt qua sự kiểm tra của trận pháp, 16 chiếc quan tài cổ từ bờ biển đã lập tức vọt lên không trung, bao vây chặt chẽ chiếc chiến thuyền gỗ đen. Từ trong quan tài, một tu sĩ trúc cơ tam hỏa chịu trách nhiệm trấn giữ cảm bước ra và nhận ra Tam Công Chúa. Do nảy sinh lòng tham, gã ta muốn chiếm trọn công lao hộ tống công chúa về hành cung theo yêu cầu từ phụ thân nàng. Đối mặt với tình huống bất ngờ này, đội trưởng liền nhập vai Thánh Diễn, vờ như bản thân bị thương vô cùng nghiêm trọng. Gã vừa cười điên dại vừa cất lời đe dọa đối phương. Đợi sau khi ta hồi phục trở lại, kẻ đầu tiên ta tiêu diệt chính là toàn bộ tiểu đội của các ngươi. Chính khuôn mặt ngây thơ ngọt ngào kết hợp cùng những lời lẽ cuồng loạn đã khiến tên chỉ huy không dám manh động, bởi hắn biết rõ một bí mật, mỗi lần Tam Công Chúa tái sinh đều cần hấp thụ năng lượng của lượng lớn tu sĩ để đẩy nhanh quá trình khôi phục. Thế nhưng, người thực sự xua tan nghi ngờ của hải thi tộc lại chính là Hứa Thanh. Khi tên chỉ huy cố ý phái ra một nữ tu nhị hỏa ra để kiểm tra, Hứa Thanh đã không chút do dự. Dựa vào thân thể cường hãn, hắn phá tan phòng ngự và dứt điểm đối phương chỉ trong chớp mắt. Chẳng những vậy, hắn còn bắt chước lối đánh dạ tính đặc trưng của hải thi tộc, trực tiếp áp chế và rút sạch toàn bộ năng lượng dị chất trong cơ thể nữ tu đó. Chỉ trong vài nhịp thở, đối phương liền lâm vào tình trạng kiệt quệ sinh khí. Ngay sau đó, Hứa Thanh gạt nhẹ vết dơ nơi khóe miệng và lạnh lùng lên tiếng: "Cho thêm 9 kẻ nữa đến đây, ta sẽ nhường lại công lao này cho ngươi." Chính hành động quyết liệt này đã khiến tên chỉ huy hoàn toàn tin tưởng thân phận của họ, bởi lẽ chỉ có hải thi tộc mới dám trực tiếp nuốt chửng nguồn dị chất kịch độc như vậy. Sau khi nhận được ấn ký thông hành, hai người được một con bạch tuộc khổng lồ đưa đến tượng thần thi tổ thứ 7 để phục hồi năng lượng. Trên đường đi, lần đầu tiên Hứa Thanh nhìn rõ diện mạo thực sự của vùng đất hải thi tộc. Mặt đất đen kịt, sông sông đỏ quạch như tiết canh, những cây cổ thụ thối rữa cùng vô số loài cá quái dị mang đầy mắt lơ lửng trên tầng mây. Đáng sợ hơn, hải thi tộc thậm chí còn khai quật từ dưới lòng đất lên hài cốt của cự nhân viễn cổ để tổ chức nghi thức hồi sinh. Nơi này đối với hải thi tộc là thánh địa tu luyện, nhưng đối với tu sĩ bình thường lại là một vực thẳm kịch độc bạt ngàn dị chất. Tiếp đó, khi băng qua hàng ngàn canh gác của hải thi tộc, hai người tiến vào cấm địa thi tổ thứ 7. Tại đây, pho tượng thi tổ cao tới 3.000 trượng sừng sững giữa đầm nước đỏ thẫm, khắp mình mọc đầy xúc tu cùng vô số con mắt phản chiếu các thế giới khác nhau. Có vẻ như mọi nguồn sức mạnh của hải thi tộc đều bắt nguồn từ pho tượng này. Và xung quanh huyết trì cũng có rất nhiều tu sĩ hải thi tộc đang dưỡng thương. Mặc dù vậy, khi Hứa Thanh ngẩng đầu nhìn lên lòng bàn tay của pho tượng, sắc mặt hắn liền biến đổi. Tình báo mà đội trưởng mua về không ngờ lại có sai sót lớn. Tên tu sĩ kim đan trấn giữ vốn dĩ phải bị điều ra tiền tuyến, thì lúc này lại đang tọa thiền ngay trên bàn tay thần tượng. Không chỉ vậy, xung quanh huyết trì vẫn còn hàng chục tu sĩ trúc cơ nhị hỏa và tam hỏa. Chứng kiến một màn này, Hứa Thanh mới nhận ra sai lầm lớn nhất của mình chính là tin vào cái gọi là tình báo chuẩn xác của đội trưởng, bởi cao thủ kim đan này chỉ cần một chưởng là có thể áp chế cả hai bọn họ. Dù vậy, việc quản lý ở đây tương đối nghiêm ngặt, không cho phép đồng tộc bứt phá cảnh giới hay phát ra biến động kịch liệt. Nguyên nhân là do 60 năm trước, từng có một tu sĩ trúc cơ đến đây hấp thụ lượng lớn linh dịch rồi thoát thân thành công, khiến toàn bộ hải thi tộc phẫn nộ. Kẻ đó cũng nhờ vậy mà trỗi dậy mạnh mẽ, trở thành thất gia của đệ Thất Phong thuộc Thất Huyết Đồng. Sau một hồi suy ngẫm, với tiêu chí đã đến thì không thể về tay trắng, Hứa Thanh và đội trưởng quyết định ra tay chiếm đoạt tài nguyên trước. Vừa tiến vào huyết trì, nhận thấy nước hồ có thể nuôi dưỡng hồn phách và đả thông pháp khiếu, cả hai bắt đầu điên cuồng hấp thụ linh dịch màu đỏ kia vào cơ thể. Đồng thời, cái bóng Kim Cang Tông lão tổ và Kim Ô Luyện Vạn Linh cũng đều tranh thủ vơ vét. Thấy Hứa Thanh hấp thụ nhanh hơn mình, tình hiếu thắng của đội trưởng lập tức bùng cháy. Gã liên tục móc ra hết bình này đến bình khác để thu gom linh dịch. Dù miệng cả hai luôn tự nhắc nhở bản thân không được quá tham lam, nhưng thân thể lại cứ nhích dần về phía tượng thần thi tổ. Lúc này, Hứa Thanh áp lưng vào tượng thần, dùng Kim Ô Luyện Vạn Linh hấp thụ trực tiếp sức mạnh bên trong pho tượng. Tuy nhiên, những tạp chất không thể dung nạp lại tích tụ bên trong, tạo thành một luồng sóng ngầm vô cùng mất ổn định. Cảm nhận được nguy cơ bùng nổ năng lượng nguy hiểm, Hứa Thanh lập tức dừng lại và ra hiệu bằng mắt cho đội trưởng. Nhưng oái oăm thay, điều đội trưởng nhìn thấy trong mắt Hứa Thanh lại là một cơ hội để danh lưu thanh sử. Gã liền nuốt một miếng huyết thịt mang thần tính để giải trừ phong ấn trong cơ thể. Rồi trước ánh mắt bàng hoàng của toàn thể hải thi tộc, Trần Nhị Nghiêu lao đến chân tượng thần và cắn đứt luôn một phần ngón chân của pho tượng thi tổ. Bất ngờ hơn cả, đúng lúc cao thủ kim đan mở mắt chuẩn bị trấn áp, thì luồng sóng ngầm mà Hứa Thanh tạo ra cũng vừa xông thẳng lên tới phần đầu tượng thần. Mũi của tượng thần thi tổ bùng nổ ngay tại chỗ, khiến cao thủ kim đan
hứng chọn cú nổ khủng khiếp, bị đánh văng ra xa và trọng thương. Lúc này, tất cả tu sĩ Hải Thi tộc đều đinh ninh rằng hành vi phá hoại ngón chân của đội trưởng đã kích nổ toàn bộ tượng thần. Ngay cả bản thân đội trưởng cũng ngơ ngác, không hiểu tại sao mình tác động vào ngón chân mà vị trí nổ lại ở tận trên mũi. Trong khi đó, Hứa Thanh không chút chần chừ, tiện tay nhặt lấy một mảnh tượng thần chứa đầy năng lượng rồi nhanh chóng quay đầu tháo chạy thục mạng. Đến đây thì cũng hết tập 34 Quang Âm Chi Ngoại. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.